Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Trong vũ trụ Tower of God, Ranker là một cụm từ được dùng để chỉ những người đã vượt qua tầng 134 của tòa tháp và được phân loại theo thứ tự từ thấp đến cao bởi Cục Quản lý xếp hạng Ranker. Theo tác giả của TOG Shield, thì những Ranker trong Tower of God nhận được rất nhiều quyền lợi cả về địa vị chính trị lẫn vật chất. Họ có thể thoải mái di chuyển đến một số tầng hoặc một khu vực nhất định trong tòa tháp, và trở thành Ranker không có nghĩa là sự cạnh tranh dừng lại, mà thay vào đó là một cuộc đua còn khốc liệt hơn, nơi những Ranker ngày đêm tìm cách tăng vị trí xếp hạng hoặc một công việc tốt hơn. Để xếp hạng Ranker, các quản lý xếp hạng sẽ xét những tiêu chí về sức mạnh, sự công nhận và tầm ảnh hưởng của một người trong tòa tháp. Có những người khác dù sức mạnh yếu nhưng giữ thứ hạng cao vì một số lý do khác, ví dụ như Evan Edrock với một đống item như Doraemon, và có những Ranker dù sở hữu sức mạnh bá đạo và sức ảnh hưởng to lớn như Gerhardt, chỉ được xếp hạng 3 vì ông đã ở ẩn trong một khoảng thời gian khá dài từ cuộc đại chiến hàng ngàn năm trước và bị những Ranker khác ưu tú hơn vượt mặt. Và bây giờ hãy cùng nhau tìm hiểu top 10 Ranker trong TOG nhé anh em. Người ta nói trong thập đại gia tộc, có 3 gia tộc nổi bật hơn hẳn so với phần còn lại, chính là tộc Ari, tộc Khun và tộc Ha. Là người đứng đầu, tộc Ha với tài năng về thể chất, mặc dù là phụ nữ nhưng Hazurin luôn là người xông pha tiền tuyến với cách chiến đấu cực kỳ hung bạo, sẵn sàng nghiền nát tất cả mọi thứ. Người ta tin rằng bà chính là người đầu tiên tạo ra kỹ thuật cường hóa cơ thể bằng Shinshu để gia tăng khả năng chiến đấu vật lý. Con chó sau này của tộc Ha mặc dù được thừa hưởng huyết thống của bà, nhưng vì một lý do nào đó mà lại chỉ lãnh hội được khả năng thể chất thay vì sự nhạy bén trong chiến đấu, khiến nhiều người tin rằng tộc Ha thực chất chỉ là một gia tộc vai ô thịt bắp, không hề có chút tư duy nào. Cho đến thời điểm hiện tại, Hazurin gần như không còn can dự đến bất kỳ việc gì xảy ra trong tòa tháp nữa, thậm chí là cả nội bộ gia tộc mình để về ở ẩn vui thú điền viên. Là người đồng sáng lập kiêm thủ lĩnh cây có cánh, Baekryun được mệnh danh là khí lưu sư tài ba nhất từng xuất hiện trong tòa tháp. Baekryun là một đứa trẻ mồ côi bị bỏ lại tại khu trung gian mà không có bất kỳ giấy tờ tùy thân nào. Vì lý do đó nên ông rất ngại tiếp xúc với nền văn minh của tòa tháp, mà thay vào đó lẩn trốn trong khu rừng và sống hòa hợp với nơi này. Việc phát triển sinh sôi của Baekryun diễn ra một cách hết sức tự nhiên trong thời gian ở rừng rậm. Trước khi được Hayden tìm thấy và đưa ông vào tòa tháp, ngay cả khi đã trở thành Ranker, ông vẫn quyết định sẽ trở lại khu rừng và xem nó như một phần sinh mạng của mình. Khu rừng của Baekryun hiện đang được đặt ở tầng 77 của tòa tháp và là căn cứ của cây có cánh. Đồng hạng 7, Erisia Ene Gerhardt. Câu chuyện về sức mạnh của hai nàng công chúa Gerhardt, Ene và Adori luôn là đề tài tranh cãi của giới Ranker trong hàng ngàn năm qua. Nhiều người tin rằng Ene chính là nàng công chúa mạnh nhất với huyết thống của hai gia tộc Erisia và Bobido. Phần khác lại tin rằng Adori mới chính là công chúa Gerhardt mạnh nhất với thanh kiếm cấp S tháng 11 hoàng kim được Đức Vua ban tặng. Là công chúa Gerhardt đầu tiên kích hoạt cùng lúc hai thanh bảo kiếm trong chuỗi vũ khí 13 tháng. Ene đã trở nên điên loạn vì không thể kiểm soát được lời nguyền và đồ sát bất cứ ai mà cô nhìn thấy. Để có thể vây bắt được Ene, quân đội hoàng gia đã phải cử một lực lượng khổng lồ chưa từng có trong lịch sử. Người ta đồn rằng ngay cả hoàng đế Gerhardt cũng phải đích thân tham dự vào cuộc đấu này. Trận chiến ấy khủng khiếp đến nỗi ngay cả khi bị giam giữ và tước đi thanh kiếm 12 tháng không mau, công chúa Ene vẫn xếp ở hạng 7 của tòa tháp dù đã không hoạt động trong một khoảng thời gian rất dài. Đồng hạng 7, Adori Gerhardt. Là công chúa duy nhất được ban tặng vũ khí cấp S trong chuỗi 12 tháng, Adori hiện đang nắm giữ vị trí tổng tư lệnh quân đội hoàng gia của đế chế Gerhardt. Người ta nói rằng Adori đã không còn ra khỏi cung điện để ngắm nhìn thế giới từ rất lâu rồi, bởi những áp lực khủng khiếp từ công việc trong quân đội của tòa tháp. Cho đến nay chúng ta vẫn chưa có quá nhiều thông tin về sức mạnh của vị công chúa này, chỉ biết cô chính là người khơi mào ra cuộc chiến giai đoạn sau của tòa tháp, khi chấp nhận cả 3 mệnh lệnh từ Đức Vua, ngay cả khi điều đó đồng nghĩa với việc phải chiến đấu với Gustang, một trong 10 tộc trưởng của thập đại gia tộc. Người ta nói rằng trong thập đại tộc trưởng, Khun Erion chính là kẻ trong ha nhất khi có đến hàng ngàn cô vợ và hàng chục ngàn đứa con ở khắp mọi nơi trong tòa tháp. Rất nhiều cô gái trẻ miêu tả Erion như một gã biến thái chuyên dụ dỗ con gái nhà lanh. Bỏ qua vấn đề về tính cách thì Khun có lẽ là một trong những người mạnh nhất trong tòa tháp ở thời điểm hiện tại, với biệt danh thương sĩ vĩ đại. Và người ta cũng nói rằng với toàn bộ sức mạnh, Erion có thể thổi bay một nửa tòa tháp trong một lao. Người cộng sự tốt nhất của Erion chính là Hendo hộ vệ. Rất nhiều tộc trưởng tin rằng không ai có thể ngăn cản một khi Erion và Hendo phối hợp với nhau, kể cả Đức Vua Gerhardt.
Được xem là gia tộc mạnh nhất trong thập đại gia tộc, tộc trưởng Ares được mệnh danh là chiến sĩ mạnh nhất của tòa tháp. Với thanh kiếm cấp S Blood mạnh hơn cả tháng 11 hoàng kim trong chuỗi 13 tháng. Người ta nói rằng chiến đấu với thành viên của tộc Ares chẳng khác nào tự sát, bởi gia tộc này có khả năng điều khiển lưỡi kiếm điêu luyện, hệt như chính cơ thể của họ vậy. Vô số ranker cấp cao đã phải ngã xuống khi cố tìm ra nguyên lý hoạt động của loại kiếm thuật này. Trong quá khứ, Arihon từng 10 lần khiêu chiến với Jahat, nhưng đều đã thất bại cả 10 lần nên mới chấp nhận làm bề tôi cho đức vua Jahat. Ông cũng là người đã trao tặng tầng thứ 77 cho tổ chức cây có cánh khi đã để thua Oryx Magino trong một cuộc đấu. Vì một lý do nào đó mà sau cuộc chạm trán với Oryx, người ta không còn thấy Arihon động thủ thêm một lần nào nữa. Theo lời công chúa Yuri mô tả thì Oryx chính là đồng đội tuyệt vời nhất để cùng chiến đấu và là kẻ khốn nạn nhất để sống cùng. Oryx có thể nói là một phiên bản khác của Khun Erion với vô số những cô bạn gái từ khắp mọi nơi trên tòa tháp. Điều đặc biệt ở nhân vật này chính là xuất thân của Oryx là một phi chính quy, nhờ đó mà anh có thể tùy ý điều khiển Shinsu mà không cần phải thông qua bất kỳ giao kèo nào với vệ thân. Ông leo tháp với một tốc độ nhanh khủng khiếp khi chỉ cần 25 năm đã trở thành ranker. Bên cạnh đó thì đây cũng là một nhân vật cực kỳ đa tài khi có thể đảm nhiệm bất kỳ vị trí nào trong đội hình, từ ngư phủ đến minh vận. Ông cũng là một trong những người có công lớn nhất trong việc tạo ra tổ chức cây có cánh nhằm tạo ra con đường rời khỏi tòa tháp. Mặc dù chưa được xác nhận một cách rõ ràng, nhưng có nhiều thông tin cho thấy quân đội hoàng gia đang nghi ngờ Oryx có liên quan đến thực thể Phantamium từng làm loạn tại cung điện của đức vua Jahat. Họ cho rằng ông đã mở cánh cổng để tiến vào thế giới này nhằm đuổi theo hắn. So với danh hiệu chúa tể tòa tháp thì vị trí hạng 3 có lẽ là quá thấp để mô tả một người đứng trên vạn vật như ông. Cùng với 12 người khác, nhóm của Jahat chính là những người đầu tiên mở ra cánh cổng để bước vào thế giới này trước khi thiết lập lại toàn bộ trật tự của tòa tháp. Sau khi chinh phục 134 tầng của tòa tháp, vì một lý do nào đó mà Jahat quyết định không tiến lên tầng 135, nên ông đã ký hợp đồng với các vệ thần để trở thành người cai quản tòa tháp. Hơn 5.000 năm nay, không một ai thấy Jahat ra khỏi cung điện của mình, ngoại trừ việc truyền tải những mệnh lệnh đến quân đội hoàng gia thông qua những tòa tháp truyền tin. Người ta nói rằng một khi đức vua Jahat thức giấc, đây cũng chính là thời điểm mà đế chế của ông chinh phục được tầng 135. Enryu hay còn được biết đến với một biệt danh khác đáng sợ hơn là Tháp Đỏ, bởi bất kỳ nơi nào ông xuất hiện, Shinsu trong khu vực đều sẽ chuyển sang màu đỏ. Không một ai có thể giải thích được hiện tượng này, nhưng chính nhờ khả năng đó mà Enryu có thể khống chế được Shinsu, thậm chí là áp đảo và giết chết cả vệ thân. Sự kiện này tạo ra một chấn động lớn đối với tòa tháp, bởi từ trước đến nay, tất cả mọi người đều tin rằng vệ thần là một sinh vật bất tử, không một ai có thể tiêu diệt. Cũng chính vì lý do đó mà Enryu đã nhảy hẳn lên vị trí hạng 1 của tòa tháp trước khi bị thay thế bởi Phantamium. Hành động của ông đã khiến tầng thứ 43 của tòa tháp trở thành một vùng đất vô pháp vô thiên, không nằm dưới sự lãnh đạo của quân đội hoàng gia và tạo ra vô số những tín ngưỡng chống lại Jahat. Mặc dù chưa lộ mặt trong bộ truyện, nhưng nhiều ranker cho rằng ông là một cậu bé tóc đỏ trông rất dễ thương. Là người mạnh nhất của tòa tháp tính đến thời điểm hiện tại khi có thể dễ dàng ra vào cung điện hoàng gia và giết hại vô số ranker cấp cao của đức vua Jahat. Không biết rằng giữa ông và Jahat đã xảy ra sự kiện gì trong ngày hôm đó, nhưng mãi về sau không một ai thấy Phantamium quay trở lại nữa. Sự tồn tại của nhân vật này đến nay vẫn còn là một bí ẩn vì không hề có bất kỳ thông tin nào được ghi chép lại. Người ta nói rằng bất cứ ai chứng kiến sự kiện ngày hôm đó đều trở nên điên loạn và mất đi trí nhớ. Theo chia sẻ của tác giả, Phantamium là một trong 5 Aegis của vũ trụ TOG. Aegis ở đây là thực thể tối thượng, còn TGG là một vũ trụ manh qua của riêng tác giả, và Tower of God chỉ là một vùng đất rất nhỏ trong số đó. Tower of God sau này sẽ liên quan rất nhiều đến các bộ truyện ông vẽ trong TGG. Còn bộ truyện đó là bộ truyện nào thì để sau này chúng ta mới được biết, bởi tính ra mọi chuyện vẫn còn đều đang nằm trên ý tưởng. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm qua top 10 ranker được xếp hạng cao nhất trong tòa tháp của TOG. Hy vọng anh em kiếm được thông tin mình cần sau khi xem xong video. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.